Trong quá trình trồng các cây trầu bà hoặc các loại cây thường phát triển rễ ký sinh thì có một mẹo nhỏ mà tôi hay sử dụng để giúp cho bộ rễ ký sinh này phát triển tốt. Việc cây trồng có thêm nhiều rễ, điều đó đồng nghĩa với việc cây sẽ có cơ hội lấy thêm nhiều dinh dưỡng để nuôi thân và lá. Từ đó sẽ làm cho cây phát triển tốt hơn. Đối với nhiều giống trầu bà thì chúng thường xuyên phát triển những rễ ký sinh như thế này. Tuy nhiên, khi những rễ này bắt đầu dài ra khoảng 2 đến 4 cm, nếu như gặp điều kiện không thuận lợi, chúng sẽ bắt đầu chuyển sang màu nâu và khô dần. Đầu rễ sẽ chuyển sang màu đen và không phát triển nữa. Tương tự như một số rễ ký sinh này. Nguyên nhân là sau khi chúng phát triển, chúng không nhận được độ ẩm và lượng nước cần thiết để tiếp tục phát triển những rễ này, do đó chúng đã khô lại. Vì vậy, trong quá trình trồng những cây trầu bà này, tôi đã thực hiện 2 việc nhỏ để giúp cho bộ rễ ký sinh phát triển tốt hơn. Việc thứ nhất là tôi gắn các bét phun sương ở khu vực trồng cây trầu bà. Các bét phun sương này sẽ tạo độ ẩm cần thiết cho toàn bộ khu vực trồng cây trầu bà. Về tần suất phun sương trong ngày như sau. Trung bình mỗi ngày tôi sẽ phun sương 4 lần. Lần đầu tiên vào 9 giờ sáng, lần thứ hai vào 11 giờ trưa, lần thứ ba vào 1 giờ chiều, và lần thứ tư là vào khoảng 3 giờ chiều. Mỗi đợt phun sương như vậy, tôi phun sương trong khoảng 5 phút. Các bếp phun sương này được gắn trực tiếp với nước máy sinh hoạt hàng ngày. Khi được cung cấp độ ẩm không khí đầy đủ như vậy thì các cây trầu bà phát triển rễ ký sinh rất tốt. Và gần như các rễ này đều là rễ có màu trắng xanh, không bị khô đen. Ngoài ra thì việc phun sương như thế này sẽ cung cấp độ ẩm cho bề mặt của lá cây trầu bà. Và khi đó thì những lá này sẽ trong xanh non hơn so với trồng cây ở khu vực tương đối khô. Việc thứ hai mà tôi làm đó là sau khi cây đã phát triển những rễ ký sinh, tôi sử dụng rễ lục bình khô. Và tiến hành áp sát vào những rễ ký sinh như thế này. Việc áp rễ lục bình vào phần rễ ký sinh sẽ tạo điều kiện cho phần rễ này hút được nước và có được độ ẩm cần thiết để phát triển dài thêm. Ngoài rễ lục bình khô, các anh chị có thể sử dụng xơ dừa miếng hoặc riêu mót để quấn vào phần trụ cột nhằm giúp cho phần rễ ký sinh này bám vào. Phần rễ lục bình khô này sẽ giữ được độ ẩm khoảng 1 đến 2 giờ sau khi tưới nước vào. Trung bình mỗi ngày tôi cũng sẽ tưới nước vào phần rễ lục bình khô này khoảng 3 lần. Ở đây là một số rễ ký sinh đã bắt đầu bám vào phần rễ lục bình khô và phát triển dài thêm mà không bị khô đen. Với việc tạo điều kiện cần thiết cho những rễ ký sinh này sinh sống và phát triển đã tạo điều kiện cho những lá trầu bà này phát triển ngày càng xanh tốt và lá sau mọc ra thường có kích thước lớn hơn so với những lá ban đầu. Điều này cũng có thể áp dụng cho nhiều giống trầu bà khác nhau, ví dụ như giống trầu bà lụa hoặc trầu bà cẩm thạch. Khi được cung cấp độ ẩm không khí cần thiết thì chúng phát triển rất tốt
so với trồng cây ở những vị trí khô hanh. Trên đây là clip ngắn chia sẻ về một mẹo nhỏ để giúp cho việc trồng cây trầu bà được phát triển tốt hơn.